Nền văn hóa của người Mông đầy sức sống và gần gũi với thiên nhiên. Vải lanh có ý nghĩa quan trọng cho đời sống xã hội và tâm linh của người Mông. Ông cha kể rằng nếu khi chết đi, người Mông mà không được mặc quần áo lanh thì sẽ không về được với tổ tiên. Cũng như phong tục tập quán của người Mông quan niệm rằng phụ nữ người Mông mà không biết làm lanh, dệt vải lanh, thêu thùa hoa văn thì đó không phải là phụ nữ người Mông. Nếu mà bé tầm có đứa thì 8, 9 tuổi đã bắt đầu để học để nối sợi lanh. Cho nên là đến lúc mà 13, 14 tuổi thì là phải là biết chuẩn bị học để dệt vải, rồi thì là biết dệt vải, rồi thì biết xe sợi, rồi thì biết người Mông trắng thì là phải biết dệt vải để sau này mà có cái tấm vải mà đi lấy chồng thì làm cái váy trắng. Còn người Mông xanh ấy thì là 14, 15 tuổi là phải là hào vẽ sắc ong để sau này mà đi lấy chồng hay là cho con cho cái hay là cho bố mẹ ấy, thì phải có cái váy để vẽ sắc ong. Còn ngoài ra như là nhuộm tràng các thứ, cũng như là hồi xưa thì người Mông thì chủ yếu là biết nhuộm tràng thôi, không biết nhuộm đổ các màu như bây giờ. Thì là chủ yếu là các cụ thì dạy cho các cái lớp trẻ thì là trồng cây tràng, rồi biết đi lấy cây tràng về ngâm, rồi thì làng bột, xong là để nhuộm cái vải cái váy thì là một cái thì là vết xác ong, xong là nhuộm. Mà còn bên ở dưới cái đoạn ở dưới thì chủ yếu là nhuộm cho nó đen, xong là để theo vào thôi. Thì là hồi xưa các cụ truyền đạt lại cho các cái lớp trẻ, xong là sắp may mổ đi rồi, xong là lại thành lập được cái hợp tác xã. Cho nên là hợp tác xã cũng dạy nghề cho các cái lớp trẻ. Bây giờ cũng 100% thì cho nên là cũng không biết hết, nhưng mà 60-70% là cũng là được rồi. Bây giờ được cái dự án hỗ trợ, xong là cũng đi học hỏi kinh nghiệm mới lại được dự án hỗ trợ, cho nên là cũng nhuộm như là các cái nhiều màu vào. Cây lanh thường được gieo trồng vào tháng 2 hàng năm và tiến hành thu hoạch sau khoảng 3 tháng, thường rơi vào tháng 5. Cây lanh chỉ thích hợp sinh trưởng vào duy nhất khoảng thời gian này trong năm. Cây lanh sau khi thu hoạch sẽ được phơi khô trong bóng râm trong 8 ngày. Phải phơi trong bóng râm vì nếu phơi dưới nắng quá nóng dễ khiến cây bị giòn, dễ gãy và khó tước vỏ. Từng cây lanh sau khi được phơi khô được tỉ mẩn tước thành từng sợi nhỏ. Sau đó khi tước được cho vào cối giã cho mềm sợi. Sợi lanh khi đã mềm sẽ được nối từng sợi thủ công với nhau. Ngồi tước sợi, nối sợi với nhau cũng là dịp để mọi người quây quần trò chuyện về cuộc sống hàng ngày. Sợi lanh sau khi nối sẽ được cuốn thành từng bó, dùng dụng cụ gọi là vòng được làm từ cây tre để cuốn. Từng bó sợi được đem đi ngâm nước cho ẩm trước khi xe sợi trên khung. Sợi lanh sau khi xe được cho lên khung tre lớn để phơi khô và tách sợi dễ dàng. Trước khi dệt thành vải, sợi được nấu với tro bếp để tẩy trắng, sau đó đem xuống suối giặt sạch trước khi đem đi nấu lần nữa.
Từ sợi lanh nguyên thủy phải trải qua ít nhất 3 lần nấu với tro bếp để ra được sợi lanh trắng muốt thì đem phơi cho đến khi còn hơi ẩm. Để sợi bóng và đẹp, sợi sẽ được mang đi lăn bóng bằng công cụ truyền thống đặc biệt, gồm một thanh lăn bằng gỗ và một bàn đá phẳng. Trước khi cho sợi lên khung dệt vải, sợi vải sẽ được cho lên khung quay lần thứ hai để làm tơi và làm các mắt nối. Sau đó được cho lên khung kéo thành từng ống để lắp vào khung cửi dệt vải. Khung cửi dệt vải truyền thống của người Mông thường được làm từ gỗ bách vàng, cho ra khổ vải rộng 50 cm. Người Mông có hai cách trang trí cho các tấm vải, gồm thêu hoa văn và vẽ sáp bong. Nếu vẽ sáp bong, tấm vải trắng mới dệt sẽ cần đem đi lăn bóng trước khi vẽ. Kỹ thuật này tương tự như khi lăn bóng sợi. Nếu thêu hoa văn thông thường, vải lanh trắng sẽ được đem đi nhuộm màu trước. Nếu thêu hoa văn thông thường, vải lanh trắng sẽ được đem đi nhuộm màu trước khi lăn bóng. Đối với vẽ sáp bong, kỹ thuật này cần được tiến hành trước khi nhuộm vải. Hoa văn trên sáp bong hoàn toàn được truyền dạy qua nhiều thế hệ người Mông với hơn 10 họa tiết hoa. Cầu kỳ là vậy để ra được một tấm vải lanh. Đến công đoạn nhuộm màu, ta mới thấy được hết nét đẹp và phong phú của tri thức bản địa của người Mông tại đây. Người Mông tại Cán Tỉ sử dụng hơn 10 loại cây khác nhau trong tự nhiên làm thuốc nhuộm vải. Các cây thuốc nhuộm bản địa và cách tạo màu nhuộm từ thiên nhiên là kho tri thức bản địa quý giá cần được lưu giữ và bảo tồn. Triển khai từ đầu năm 2020, dự án tăng cường năng lực cho phụ nữ dân tộc bản địa trong việc phát triển cây nhuộm màu dệt thổ cẩm, góp phần bảo tồn đa dạng sinh học, hay còn gọi là dự án chất màu Cán Tỉ, do chương trình tài trợ các dự án nhỏ của Quỹ Môi trường Toàn cầu, chương trình phát triển Liên Hợp Quốc tài trợ, thực hiện tại khu vực xã Cán Tỉ, huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang, đã tiến hành thu thập giống mẫu và xây dựng một vườn ươm bảo tồn các cây nhuộm màu truyền thống của người dân tộc Mông như tràm nhuộm, nhung hoa, mật mông, lá cẩm, hoàng liên ô rô, củ nâu. Trong đó, cây tràm là loại cây phổ biến nhất, cũng là loại cây tạo nên sắc tràm trên vải vẽ sáp bong truyền thống của người Mông. Cây tràm là loại cây ưa ẩm và bóng, thường tìm thấy dưới các tán rừng trên vùng núi cao. Người dân khai thác tràm tự nhiên gặp nhiều khó khăn, nguồn cung dựa vào thiên nhiên không ổn định. Hiểu được thực tại đó, dự án chất màu Cán Tỉ kết hợp với người dân xây dựng khu trồng nguyên liệu tràm trên núi với diện tích 2.000 m². Đây sẽ là vùng nguyên liệu làm nguồn cung cho các hoạt động nhuộm vải tại địa phương. Cây tràm thường bắt đầu trồng khi ra siêng, thường là tháng 2 hoặc tháng 3 hàng năm, cho thu hoạch vào tháng 9 đến tháng 10. Đặc điểm của cây tràm là có thể dùng cả lá và cành để làm thuốc nhuộm. Mỗi bộ phận khi dùng riêng hoặc kết hợp sẽ cho sắc xanh khác nhau. Từ cây tràm và các cây thuốc nhuộm khác, người Mông ở Cán Tỉ có thể làm ra trên 20 loại màu sắc khác nhau, từ xanh, xanh lam, xanh lá cho đến đỏ, tím, vàng. Cách sơ chế và kết hợp các loại cây làm màu nhuộm là tri thức bản địa quý giá, hầu như được truyền lại và tìm tòi qua các thế hệ. Các cây thuốc nhuộm khi sơ chế làm thành màu nhuộm chủ yếu được ngâm, nấu hoặc giã nát. Cây tràm sau khi thu hoạch sẽ được bẻ nhỏ và ngâm với nước lạnh trong 3 ngày. Sau 3 ngày ủ tràm ra màu đẹp thì gạn nước và cho thêm vôi bột để trở thành thuốc nhuộm. Từ cây tràm có thể cho ra hơn 5 loại màu sắc khác nhau, từ xanh lá cho đến xanh dương thẫm.
Đối với lá cẩm, quy trình chế biến đơn giản khi chỉ cần đun với nước sôi cho đến khi ra màu. Màu sắc đậm, nhạt phụ thuộc vào số lần nhuộm. Vải cần được phơi khô trước khi nhuộm lần tiếp theo. Đây cũng là loại cây dùng để nhuộm xôi trong món xôi ngũ sắc truyền thống tại vùng cao. Để làm thuốc nhuộm màu nâu, củ nâu được giã nát và cho vào rổ để ngâm với nước cho ra màu. Từ các loại thuốc nhuộm cơ bản, người dân tại Cán Tỉ kết hợp chúng với nhau để tạo ra các màu sắc mới. Cái cây này là cây thuốc nhuộm xôi, xong là mình cũng chế độ mạnh nhuộm thành vải lanh, vải màu của mình đây. Đây là nhuộm màu tía thì lại là nhuộm luôn màu tía như này này. Là cuộn này làm nhuộm bằng thuốc nhuộm xôi đây này. Đấy là cái này là cái chàm đỏ này thì nhuộm bằng màu hồng. Thì cái này là trước thì làm thuốc thôi, nhưng mà bây giờ thì mình cũng chế là nhuộm màu, các loại màu giống như màu này. Màu này đấy là màu tràm đỏ này là được màu này. Đấy. Đây cái lá tràm non như này này. Tràm non này là làm thuốc bị đau khớp hay là đau cái gì thì cũng bó được này. Xong bây giờ là mình lấy cái lá, trước thì các cụ không biết thì chỉ ngâm để nhuộm màu đen thôi, nhưng mà bây giờ thì lại thay đổi, hợp tác xã mình lại trồng được cây tràm này. Thì cây tràm này lại lấy cái lá tràm non non này, bây giờ thì ngâm để làm như cái màu này, là từ cái lá tràm non này ra màu này. Xong là như là cái này cũng là cây tràm này thôi, nhưng mà phải thêm ít bột nghệ vào. Nghệ này đấy, thêm nghệ này vào thì nó mới thành màu vàng này. Đấy. Từ cái cây tràm này ra thì nếu mà mình làm bột tràm ấy ra thì nhuộm lần đầu tiên ra cái cây tràm này đầu tiên một lần nước là nó sẽ ra màu này. Mà nhuộm từ cây tràm này ấy là mình sẽ ngâm nhuộm 5 lần nước thì nó lại màu tím, màu đen đen như thế này. Từ như cái cây cái này này. Cái này thì là củ nâu. Xong là làm từ cái bồ củ nâu này. Lúc đầu là một củ thôi, nhưng mà bây giờ bông nhỏ để nhuộm màu này là màu củ nâu chính. Màu đỏ này là tại vì không có cái cây dế hôm nọ làm xong rồi, cái này làm bằng cây dế máu ở trên núi. Như cái màu vàng này này. Màu vàng này thì nhuộm bằng cái bồ nghệ vàng đây. Có. Từ cái cây lanh tạo ra thì là lấy cái cây lanh này làm cái sản phẩm, mấy cái như là cái vải lanh này là làm ra từ cây này. Từ các tấm vải, người Mông tiến hành trang trí thêu hoa văn và may thành sản phẩm. Ngoài váy áo còn có túi đeo, khăn trải bàn, tranh treo. Qua sự hỗ trợ của dự án, người Mông ở Cán Tỉ
đã được học thêm kỹ thuật nhồi bông, làm các con thú nhồi bông từ vải lanh. Các họa tiết trên vải đều có ý nghĩa đặc biệt như gia đình, cặp đôi, bố mẹ và con cái. Quy trình dệt lanh và nhuộm màu từ các cây tự nhiên là kho tri thức bản địa quý giá, có tính văn hóa và đặc sắc cao. Duy trì và bảo tồn những tri thức này không chỉ nằm ở người dân mà sẽ cần sự quan tâm và thúc đẩy từ cộng đồng và chính quyền để nâng cao nhận thức về việc gìn giữ những giá trị truyền thống và nét đẹp văn hóa của người dân tộc Mông tại cao nguyên đá Hà Giang.